Chào mừng mọi người trở lại với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ ở lại Việt Nam để khám phá thế giới động vật hoang dã ngay trên quê hương mình. Việt Nam không chỉ nổi tiếng với cảnh đẹp và con người thân thiện, mà còn là mái nhà của vô số loài động vật quý hiếm. Từ rừng già Bắc Bộ đến vùng đất ngập mặn miền Tây, mọi nơi đều ẩn chứa những sinh vật độc đáo, tạo nên một hệ sinh thái sống động. Tuy nhiên, sự đa dạng này đang bị đe dọa bởi nạn săn bắt và mất môi trường sống. Bảo vệ động vật hoang dã là trách nhiệm của tất cả chúng ta. Hãy cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá và bảo vệ những người bạn đặc biệt này. Nào, cùng Sang bước vào thế giới kỳ diệu của động vật hoang dã Việt Nam nhé. Mở đầu hành trình hôm nay, Sang muốn giới thiệu đến mọi người các loài khỉ, những cư dân tinh nghịch, thông minh và vô cùng đáng yêu của rừng xanh Việt Nam. Chúng không chỉ là biểu tượng của sự sống động, mà còn là một phần không thể thiếu trong hệ sinh thái rừng. Những chú khỉ này luôn tràn đầy năng lượng, nhảy nhót, leo trèo và đùa giỡn trên những tán cây cao, tạo nên một bức tranh thiên nhiên sống động và vui nhộn giữa lòng rừng. Ở Việt Nam, bạn có thể dễ dàng bắt gặp nhiều loài khỉ như khỉ vàng, khỉ đuôi dài, khỉ mộc. Đặc biệt, tại các khu rừng nổi tiếng như Cát Bà hay Cần Giờ, những đàn khỉ này sinh sống và phát triển mạnh mẽ, trở thành điểm nhấn thu hút du khách và các nhà nghiên cứu sinh học. Khỉ là loài động vật sống theo bầy đàn rất có tổ chức. Trong mỗi nhóm luôn có một con đực đầu đàn mạnh mẽ, đóng vai trò lãnh đạo, bảo vệ và dẫn dắt cả bầy. Sự gắn kết này giúp chúng vượt qua nhiều thử thách trong tự nhiên. Các thành viên trong đàn thường xuyên chăm sóc, trải lông cho nhau, cùng nhau đi kiếm ăn và chia sẻ thức ăn. Đó là một xã hội thu nhỏ, nơi tình cảm và sự hợp tác được đặt lên hàng đầu, giúp cả đàn cùng tồn tại và phát triển. Thức ăn của khỉ rất đa dạng, chủ yếu là hoa quả, lá cây, côn trùng, thậm chí cả trứng chim. Nhờ thói quen ăn uống này, khỉ góp phần phát tán hạt giống, duy trì sự đa dạng sinh học và cân bằng hệ sinh thái rừng. Những khoảnh khắc khi con bám lưng mẹ, tò mò ngó xung quanh, hay rúc vào lòng mẹ khi gặp nguy hiểm, khiến ai chứng kiến cũng cảm nhận được sự sống động, ấm áp và yên bình của thiên nhiên hoang dã. Tuy nhiên, môi trường sống của khỉ đang bị thu hẹp nghiêm trọng do nạn phá rừng, xây dựng các công trình và tình trạng săn bắt trái phép. Nhiều đàn khỉ phải rời bỏ nơi ở quen thuộc, đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Để bảo vệ loài khỉ, nhiều khu vực đã ban hành quy định nghiêm ngặt như đảo khỉ Cát Bà, nơi khách du lịch chỉ được quan sát từ xa, không được tiếp xúc trực tiếp để tránh làm ảnh hưởng đến tập tính tự nhiên của chúng. Khi đi du lịch, mỗi chúng ta đều có trách nhiệm bảo vệ môi trường sống của khỉ. Hãy lắng nghe hướng dẫn viên, tuân thủ các quy định và giữ khoảng cách an toàn với động vật hoang dã. Tuyệt đối không cho khỉ ăn thức ăn của người, không sa rác bừa bãi và không có những hành động gây hại đến chúng. Ngoài ra, hãy bảo vệ cây cối, không bẻ cành, không phá hoại môi trường sống tự nhiên của khỉ và các loài động vật khác. Những hành động nhỏ như nhặt rác, giữ gìn vệ sinh chung hay tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường đều góp phần bảo vệ khỉ và hệ sinh thái rừng quý giá. Mô hình bảo tồn ở Cát Bà là ví dụ điển hình cho sự chung sống hài hòa giữa con người và động vật hoang dã, nơi cả hai cùng tồn tại và phát triển bền vững. Chỉ cần chúng ta hiểu, tôn trọng và bảo vệ thế giới tự nhiên, những chú khỉ sẽ mãi là một phần tươi đẹp, góp phần làm phong phú thêm cho rừng Việt Nam. Hãy cùng nhau chung tay bảo vệ những người bạn tinh nghịch này, để tiếng cười và sự sống động của chúng luôn vang vọng giữa đại ngàn xanh thẳm. Ở phần tiếp theo, Sang sẽ đưa mọi người đến gặp nữ hoàng linh trưởng, loài vọc trà vá chân nâu, một biểu tượng tuyệt đẹp của rừng Việt Nam. Đã đến lúc chúng ta cùng khám phá loài vọc trà vá chân nâu, nữ hoàng linh trưởng của Việt Nam, một biểu tượng sống động của thiên nhiên hoang dã và là niềm tự hào của rừng già nước ta. Với bộ lông 5 màu rực rỡ như một bức tranh sống động, vọc trà vá chân nâu không chỉ là biểu tượng của rừng miền Trung và Tây Nguyên, mà còn là báu vật của bán đảo Sơn Trà. Mỗi sợi lông trên cơ thể chúng đều mang sắc màu riêng biệt, từ đỏ, vàng, trắng, đen, xám và đen, tạo nên vẻ đẹp độc đáo không loài linh trưởng nào sánh được. Khác với khỉ, vọc rất hiền lành, nhút nhát, sống trên tầng cây cao và ăn lá non. Chúng dành phần lớn cuộc đời mình trên những tán cây rậm rạp, di chuyển nhẹ nhàng giữa các cành lá để tìm kiếm thức ăn như lá non, hoa, quả và đôi khi cả vỏ cây. Sự hiện diện của vọc là dấu hiệu của một khu rừng khỏe mạnh, đa dạng sinh học. Đáng tiếc thay, vọc trà vá chân nâu đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng do nạn săn bắt và mất rừng ngày càng gia tăng. Những ánh mắt buồn của vọc giữa rừng sâu là lời nhắc nhở về sự mong manh của thiên nhiên. Số lượng vọc ngoài tự nhiên đã giảm mạnh trong những năm gần đây vì bị săn bắt lấy thịt, làm thuốc, nuôi làm thú cưng và do rừng bị tàn phá để lấy đất, lấy gỗ. Những khu rừng từng là mái nhà an toàn của chúng giờ đây trở nên trống vắng, đầy dấu vết của con người. Trước thực trạng đó, nhiều tổ chức bảo tồn và chính quyền địa phương đã vào cuộc, nỗ lực bảo vệ vọc bằng các hoạt động tuần tra rừng, tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng và nghiên cứu tập tính sinh học của loài. Những người kiếm lâm, nhà khoa học và tình nguyện viên ngày đêm bám rừng, mong giữ lại tiếng gọi của vọc giữa đại ngàn.
Khi quan sát hình ảnh gia đình Vok quây quần bên nhau trên cành cây, ta cảm nhận rõ tình cảm, sự gắn bó và tính cộng đồng của chúng. Mỗi cá thể đều có vai trò riêng trong đàn, cùng chăm sóc, bảo vệ lẫn nhau, tạo nên một xã hội nhỏ đầy yêu thương giữa rừng xanh. Săn bắt Vok không chỉ giết đi một cá thể, mà còn phá vỡ cả một gia đình, làm tan nát những mối liên kết tự nhiên quý giá, đẩy loài này ngày càng gần hơn với bầu vực tuyệt chủng. Mỗi nhánh cây trồng vắng là một câu chuyện buồn về sự mất mát không thể bù đắp. Bảo vệ rừng chính là bảo vệ ngôi nhà của Vok và hàng trăm loài động thực vật khác. Một khu rừng khỏe mạnh không chỉ là nơi trú ngụ, mà còn là nguồn sống, là lá phổi xanh của cả khu vực. Khi đến tham quan Sơn Trà, hãy quan sát Vok từ xa, giữ im lặng, không làm phiền hay cho chúng ăn. Sự tôn trọng của bạn giúp Vok được sống an toàn trong môi trường tự nhiên của mình. Mọi hành động nhỏ như trồng cây, dọn rác hay chia sẻ thông tin về bảo vệ Vok đều góp phần cứu lấy nữ hoàng linh trưởng. Sự chung tay của cộng đồng là chìa khóa để bảo tồn loài quý hiếm này. Nếu Vok biến mất, sẽ để lại khoảng trống lớn trong hệ sinh thái, làm mất cân bằng tự nhiên và ảnh hưởng đến nhiều loài khác. Sự im lặng của rừng sẽ là lời cảnh tỉnh cho chúng ta về hậu quả của sự thờ ơ. Hãy cùng nhau gìn giữ vẻ đẹp độc đáo này cho thế hệ mai sau, để con cháu chúng ta còn được ngắm nhìn Vok trà vá chân nâu tung tăng trên những tán cây xanh mát, cảm nhận sự kỳ diệu của thiên nhiên Việt Nam. Đừng để Vok trà vá chân nâu chỉ còn trong sách vở và ký ức. Hãy hành động ngay hôm nay để bảo vệ nữ hoàng linh trưởng và giữ mãi màu xanh cho rừng Việt Nam. Tiếp theo là câu chuyện đau lòng về loài gấu, nạn nhân của nạn hút mật tàn nhẫn. Đằng sau vẻ ngoài mạnh mẽ và oai về, gấu lại là một trong những loài động vật chịu nhiều đau đớn nhất do lòng tham của con người. Hành trình sinh tồn của chúng trong tự nhiên vốn đã không dễ dàng, nhưng hiểm họa lớn nhất lại đến từ chính con người. Việt Nam có hai loài gấu ngựa và gấu chó, đều đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái rừng. Chúng giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên, phát tán hạt giống và kiểm soát quần thể côn trùng, góp phần bảo vệ sự đa dạng sinh học của rừng Việt Nam. Tuy nhiên, số lượng gấu ngoài tự nhiên ngày càng giảm sút nghiêm trọng. Tuy nhiên, nhiều cá thể bị săn bắt, nuôi nhốt trong lồng chặt hẹp để lấy mật, một hành động phi pháp và vô nhân đạo. Những chiếc lồng sắt lạnh lẽo, tối tăm đã trở thành nhà tù suốt đời cho hàng trăm chú gấu, tước đi mối quyền tự do và bản năng hoang dã của chúng. Những chú gấu bị chọc kim vào túi mật, sống trong đau đớn, tuyệt vọng. Quá trình hút mắt lặp đi lặp lại khiến chúng bị nhiễm trùng, suy kiệt, thậm chí mất mạng. Đôi mắt gấu luôn ánh lên nỗi buồn, sự sợ hãi và bất lực trước số phận nghiệt ngã. May mắn thay, các trung tâm cứu hộ như ở Tam Đảo, Ninh Bình đã giải cứu và chăm sóc nhiều cá thể gấu. Những nơi này trở thành mái nhà an toàn, nơi gấu được chữa lành và bắt đầu lại cuộc sống mới, không còn bị bóc lột. Nhân viên ở đây kiên nhẫn chữa lành cả thể xác lẫn tinh thần cho gấu, giúp chúng dần hồi phục và tận hưởng cuộc sống tự do. Họ dành nhiều tháng, thậm chí nhiều năm để giúp gấu lấy lại niềm tin vào con người, học cách leo trèo, tìm kiếm thức ăn và chơi đùa như trong tự nhiên. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều gấu bị nuôi nhốt trái phép và cuộc chiến chỉ kết thúc khi không còn ai sử dụng mật gấu. Những trang trại gấu bí mật vẫn tồn tại, đe dọa sự sống còn của loài này và làm tổn thương nghiêm trọng đến hình ảnh thiên nhiên Việt Nam. Hãy nói không với mật gấu và các sản phẩm từ gấu, không có lý do gì để tiếp tay cho hành động tàn ác này. Mọi người chúng ta đều có thể góp phần chấm dứt nỗi đau của gấu bằng cách thay đổi thói quen, lan tỏa thông điệp bảo vệ động vật hoang dã đến cộng đồng. Luật pháp đã nghiêm cấm săn bắt, buôn bán, nuôi nhốt gấu, nhưng ý thức cộng đồng mới là chìa khóa. Khi mọi người hiểu rõ tác hại của việc sử dụng mật gấu, xã hội sẽ cùng nhau lên án và loại bỏ thói quen này, bảo vệ gấu khỏi nguy cơ tuyệt chủng. Khi không còn người mua, sẽ không còn người bán. Chỉ khi nhu cầu chấm dứt, những chiếc lồng sắt mới thực sự được mở ra, trả lại tự do cho những chú gấu bất hạnh. Mỗi chú gấu xứng đáng được sống tự do trong rừng xanh, đó là quyền cơ bản của mỗi sinh vật, là món quà quý giá mà thiên nhiên ban tặng. Nếu có dịp, hãy đến thăm các trung tâm cứu hộ để hiểu hơn về hành trình hồi sinh của những chú gấu. Những trải nghiệm thực tế sẽ giúp chúng ta cảm nhận sâu sắc hơn về giá trị của sự sống và trách nhiệm bảo vệ động vật hoang dã. Câu chuyện của gấu là lời nhắc nhở, hãy bảo vệ động vật hoang dã bằng trái tim nhân hậu. Chỉ cần mọi người chung tay, tương lai của loài gấu sẽ tươi sáng hơn và rừng xanh Việt Nam sẽ mãi là mái nhà bình yên cho muôn loài. Nhắc đến Chúa Sơn Lâm, ai cũng nghĩ ngay đến hổ Đông Dương, biểu tượng sức mạnh của rừng Việt Nam. Họ là loài săn mồi đỉnh cao, giữ cân bằng hệ sinh thái, nhưng số lượng ở Việt Nam hiện chỉ còn đếm trên đầu ngón tay. Nguyên nhân chính là nạn săn bắt lấy xương, da và các bộ phận khác cùng với mặt môi trường sống. Họ bị săn lùng ráo riết vì lợi nhuận, còn rừng thì ngày càng bị thu hẹp, chia cắt. Khi không còn nhà, không còn thức ăn, họ không thể tồn tại. Chính phủ và các tổ chức quốc tế đã lập khu bảo tồn, tăng cường tuần tra, sử dụng công nghệ để giám sát họ. Cuộc chiến bảo vệ họ là cuộc chiến chống lại săn trộm, sự thiếu hiểu biết và lòng tham. Hãy cam kết không mua, bán, sử dụng sản phẩm từ hồ và giáo dục con em về tầm quan trọng của bảo tồn.
Khi cộng đồng cùng đồng lòng, chúng ta sẽ tạo thành bức tường vững chắc bảo vệ họ, trả lại cho họ sự bình yên, trả lại cho rừng Việt Nam biểu tượng oai hùng vốn có. Câu chuyện về họ là hồi chuông cảnh tỉnh, hãy hành động trước khi quá muộn. Đến với Tây Nguyên, chúng ta gặp với châu Á, người khổng lồ hiền lành của núi rừng Việt Nam, với sống theo đàn, do với cái lớn tuổi dẫn đầu, gắn bó và bảo vệ nhau rất chặt chẽ. Hình ảnh voi đã gắn liền với văn hóa Tây Nguyên, là biểu tượng của sự thịnh vượng, nhưng với đàn bị đe dọa nghiêm trọng bởi nạn săn bắt lấy ngà và mặt môi trường sống. Săn voi lấy ngà không chỉ giảm số lượng mà còn làm yếu đi cả quần thể. Khi rừng bị thu hẹp, voi buộc phải vào khu dân cư tìm thức ăn, gây xung đột với người. Các tổ chức bảo tồn xây hàng rào điện, trồng cây ưa thích cho voi và chuyển đổi du lịch cưới với sang mô hình thân thiện hơn. Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk là nơi chăm sóc cứu hộ với bị thương, đồng thời giáo dục cộng đồng về bảo vệ voi. Hãy nói không với sản phẩm từ ngà voi. Mạng sống của voi quý giá hơn bất kỳ món đồ trang sức nào. Bảo vệ voi là bảo vệ di sản thiên nhiên và văn hóa Tây Nguyên. Hãy cùng nhau xây dựng tương lai nơi người và với chung sống hòa bình, bền vững. Sang muốn giới thiệu TT, loài thú có vảy độc đáo, hiền lành và nhút nhát. TT ăn kiền, mồi, giúp kiểm soát dịch hải tự nhiên cho rừng. Khi gặp nguy hiểm, TT cuộn tròn thành quả bóng cung, nhưng lớp vảy này không bảo vệ được chúng khỏi con người. TT là loài động vật có vú bị buôn bán nhiều nhất thế giới. Việt Nam là điểm nóng của vấn nạn này. Chúng bị săn bắt lấy thịt. Dù vậy chỉ là keratin, không có tác dụng chữa bệnh như lời đồn. Hàng ngàn con TT bị giết hại mỗi năm vì những niềm tin sai lầm. Các lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều đường dây buôn bán. Các trung tâm cứu hộ nỗ lực phục hồi và thả TT về tự nhiên. Nhưng chỉ khi không còn người tiêu thụ, TT mới được cứu. Hãy nói không với thịt. Vậy TT, mỗi hành động nhỏ đều góp phần bảo vệ loài vật này. Để TT tiếp tục thực hiện sứ mệnh dọn dẹp côn trùng cho rừng, hãy bảo vệ chúng bằng hiểu biết và lòng trắc ẩn. Cuối cùng, Sang muốn giới thiệu sao la, kỳ lân châu Á bí ẩn chỉ có ở Trường Sơn Việt Nam và Lào. Sao la được phát hiện năm 1992 là một trong những loài thú lớn hiểm nhất thế giới. Chúng cực kỳ nhút nhát, sống ở rừng sâu, rất khó bắt gặp và nghiên cứu. Sao la là biểu tượng cho sự hoang sơ của Trường Sơn, minh chứng cho những điều kỳ diệu còn an giấu trong rừng Việt Nam. Tuy nhiên, sao la đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng do bẫy dây và mặt môi trường sống. Các khu bảo tồn sao la đã được thành lập, đội tuần tra ngày đêm tháo gỡ bẫy, bảo vệ an toàn cho sao la và các loài khác. Các nhà khoa học đang nỗ lực tìm giải pháp nhân giống bảo tồn, hy vọng cứu sao la khỏi bộ tuyệt chủng. Bảo vệ rừng là bảo vệ cả thế giới sinh vật đa dạng, cả những loài mà chúng ta còn chưa biết đến. Hãy chung tay để kỳ lân châu Á không bao giờ trở thành huyền thoại. Hành trình khám phá động vật hoang dã Việt Nam đã kết thúc, nhưng trách nhiệm bảo vệ chúng vẫn còn tiếp diễn. Mỗi loài vật là một mảnh ghép không thể thiếu của hệ sinh thái, là di sản của cả hành tinh. Bảo vệ động vật hoang dã cần sự chung tay của cả cộng đồng, từ việc không sử dụng sản phẩm từ động vật đến giáo dục và lan tỏa thông điệp bảo tồn. Mỗi hành động nhỏ hôm nay sẽ góp phần tạo nên tương lai tươi sáng cho các loài vật hoang dã ngày mai. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Đừng quên chia sẻ, đăng ký kênh để cùng Sang lan tỏa tình yêu thiên nhiên. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.